Trời hôm nay nhiều sương mù quá. Không biết là ông cụ Tiến ở trong kia có bị lạnh không nữa. Mình tranh thủ mình làm việc nhà một chút. Mình dọn dẹp rồi tưới rau. Mình đi ra đồng xem hôm nay có gì để thu hoạch không, để mình làm thuê một chút rồi tranh thủ về ghé qua chỗ nhà ông Tiến xem ông sống thế nào, ông có bị lạnh không.
người cháu luôn. Nó có nghĩa là tập tạo. Nó nhiều. Chắc là ở
Bác ơi, Dạ. bác còn cần người để hái dưa không ạ? Đó. Thế để cháu xuống. Cháu Quy hỏi. Vâng, thế để cháu xuống hái cho bác nhé. Vâng. Cháu hái từ luống bên này cho bác. Nghề này vất lắm các cháu ạ.
Không biết là vấn đề của bà Xuân các anh công an đã giải quyết đến đâu rồi. Chắc là chút nữa mình sẽ đi làm, mình ghé qua chỗ đồn công an để xem tình hình giải quyết như thế nào rồi, và cũng sẽ báo cáo lên chính quyền về việc của ông Tiến xem ông có được hỗ trợ cái gì không. Với hoàn cảnh như ông Tiến thì mình nghĩ chắc là ông sẽ được hỗ trợ giúp đỡ thôi, ít nhiều thì chắc là cũng giúp đỡ được phần nào. Mà không biết là ông có được vào trong cái diện hoàn cảnh neo đơn của người già, được sự quan tâm của nhà nước mà được đưa tới những nơi ở của người già neo đơn thì tốt quá. Mình nghĩ là chuyện của bà Xuân thì sẽ cố gắng giải quyết cho nó xong. Thôi mình làm nốt cái số công việc này rồi còn đi lại. Quả dưa này chắc là bác chăm bón nhiều công, quả dưa nhìn đẹp và ngon quá. Ông ơi, viết bao rồi cái này đi đâu để ông nhỉ? Cháu cứ ngồi lên chỗ cổng nhà của bác trên kia đổ đấy nhá. Thế để cháu đi bên kia ta đổ Ừ. nhé. Ừ.
Tôi chào anh. Chào anh. Anh đến đây có việc gì không nhỉ? Tôi đến đây cũng có một số công việc muốn trao đổi với các anh công an đây. Mời anh ngồi. Hôm nay anh đến đây có việc gì trình bày không? Tôi đến đây cũng có một số chuyện muốn trao đổi với các anh. Việc đầu tiên là tôi muốn hỏi
là cái việc mà các anh đã giải quyết với bà Xuân và cô Linh đã đến đâu rồi, và tôi cũng muốn gặp hai người đó để trao đổi một số công việc. Anh Ly này, chuyện của bà Xuân với cô Linh ấy thì bên cơ quan chúng tôi ấy đã điều tra cũng gọi là rất là kỹ lưỡng, nhưng mà về mảnh đất và ngôi nhà ấy thì chúng tôi chưa có cái căn cứ nào để mà can thiệp được. Về cái vấn đề mảnh đất và ngôi nhà chỗ bà Xuân và cô Linh đấy, tôi cũng biết một số thông tin là về giấy tờ thì bà Xuân đã làm hợp lệ hóa giấy tờ với tên đứng chủ là của bà Xuân. Do cô Tiểu Tiêu cô ấy không biết chữ nên là bà Xuân bà ấy đã làm giấy tờ hết rồi, nên là tôi nghĩ là việc lấy lại cái ngôi nhà và mảnh đất đấy thì cũng rất là khó anh ạ. Như này, cái mảnh đất và ngôi nhà đó ấy, thì bây giờ đã được bán sang cho một người khác. Giấy tờ thì cũng đã hợp lệ. Về phần bà Xuân thì cũng đúng. Những cái vấn đề mà đồng chí vừa mới nói thì tôi cũng đã tìm hiểu và cũng nắm được sơ qua rồi đồng chí ạ. Mà bây giờ tôi có thể gặp được bà Xuân và cô Linh không đồng chí? Được rồi, giờ tôi sẽ cho cậu gặp bà Xuân và cô Linh để trao đổi những thứ còn lại. Vậy thì anh giúp tôi để cho tôi gặp hai người để trao đổi một chút anh ạ. Từ hôm nọ tới giờ bà Xuân bị bắt rất chi là ngoan cố và không muốn tiếp xúc với ai. Nhưng mà nếu bây giờ anh muốn gặp, tôi có thể vào trao đổi với bà. Vậy tôi làm phiền anh vào trao đổi với bà Xuân giúp tôi với ạ. Được thôi, giờ tôi sẽ vào trao đổi với bà. Nếu như bà ấy muốn gặp anh, tôi sẽ dẫn bà ấy ra gặp. Và vậy thì anh giúp tôi với. Bây giờ anh cứ ngồi đây đợi, tôi sẽ sang nói chuyện với các đồng chí bên trại giam để trao đổi với bà Xuân. Nếu như bà ấy muốn gặp anh, tôi sẽ dẫn bà ấy đến đây để trao đổi với anh. Vâng, vậy làm phiền anh giúp luôn tôi với ạ. Mình hy vọng là bà Xuân bà ấy sẽ ra ngoài này gặp mình để cho mọi chuyện mà bà ấy đã làm được giải quyết. chăm bón mất công nhiều mới được quả đẹp như này. Hôm nọ nó quả cong nhiều lắm nhưng mà đoạn gốc bứt đi bứt về nó cũng đỡ.
vào túi như này rồi, chút nữa xe hộ qua bốc hả bác? Bây giờ là xong này rồi, bây giờ cũng xong rồi, bây giờ bác trả tiền công cho cháu nhá. Đây, bác trả tiền công cho cháu. Hôm nào bác có việc bác lại gọi tiếp nhá. Đấy, cháu cầm cái quả dưa này để ăn này. Nào bác có việc thì bác phải bảo cháu nhé. Rồi, có việc bác lại gọi. Cháu thì cháu xin mấy quả bác nhé. Thế cho cháu cứ lấy đi. Xin mấy quả thôi. Này mang về làm muối ăn cũng ngon. Đúng rồi, cái dưa này dưa sạch mà các cháu. Cháu xin mấy quả đi. Ừ. Nên bác phải làm. Ừ. Thế cháu chào bác, cháu đi về luôn đấy ạ. Cảm ơn cháu nhá. Vâng. Hôm nào có việc thì bác bảo cháu đi. Rồi, hôm nào có việc, một ngày có việc bác lại gọi. Cháu đi luôn đấy ạ. Anh vậy bà Xuân và cô Linh không muốn ra gặp tôi à anh? Anh Linh này, bà Xuân ấy, bà đấy không muốn gặp trực tiếp và trao đổi với anh. Từ hôm bà Xuân vào đây, bà ấy rất là ngoan cố. Bà ấy không muốn nói chuyện với ai và cũng không muốn gặp trực tiếp ai để nói chuyện. Đây thế cũng là toàn bộ cái lời khai và bằng chứng do bà Xuân và cô Linh đã khai và viết ra. Vâng, thế thì tôi cảm ơn anh. Hôm nay tôi đến đây là cũng một phần là tôi muốn gặp trực tiếp bà Xuân và cô Linh để nói chuyện. Nhưng mà như thế thì tôi không gặp được thì cũng hơi khó, nhưng mà dù sao thì tôi cũng cảm ơn các anh. Như này, từ trước tới giờ tôi chưa gặp bà nào mà cứng đầu như bà Xuân. Hay anh cứ đợi một thời gian nữa xem, để tôi với các đồng chí thuyết phục bà đấy xem như thế nào. Vâng, vậy thì anh cố gắng giúp tôi để cho cái công việc mà tôi muốn nhờ các anh làm đấy, làm cho nó đúng và làm xong sớm anh ạ. Đồng chí này, tôi vẫn còn chuyện muốn nói nữa đồng chí ạ. Anh cứ nói đi. Tôi có biết một ông cụ. Bây giờ ông ấy đang rơi vào một hoàn cảnh vừa nghèo khó và rất khó khăn anh ạ. Bây giờ tôi cũng đang cho ông cụ ở tạm ở trong cái lán của tôi, mà ông cụ thì không có gì cả, bị con bỏ rơi anh ạ. Bây giờ tôi muốn đến báo cáo với các anh, muốn nhờ chính quyền can thiệp vào xem ông cụ có được hưởng một cái chế độ gì của xã hội hay không, có được đưa tới trại nuôi dưỡng người già hay không anh ạ. Anh Ly này, theo như lời anh kể thì tôi thấy ông cụ này khá là khó khăn. Tôi thì để bên tôi sắp xếp cùng các đồng chí bên cơ sở công an, tôi sẽ giúp đỡ. Hoàn cảnh của ông cụ như vậy, tôi rất mong các anh cùng các đồng chí vào để xem xét tận nơi để có thể mà giúp đỡ được ông cụ thì tốt anh ạ. Về việc như thế này thì chúng tôi sẽ sắp xếp thời gian là sớm nhất có thể để thành như vậy. Nhưng mà chúng tôi đã rất cảm ơn anh đã báo cáo việc này với chúng tôi. Chúng tôi sẽ liên hệ cho anh sớm nhất có thể. Được rồi các anh, tôi rất muốn các anh bố trí thời gian sớm. Khi nào các anh có bố trí được công việc thì hãy gọi cho tôi để tôi đưa các anh tới chỗ ông cụ ở. Anh này, ông cụ là một người neo đơn, bây giờ hiện tại là sống một mình và ông còn bị tật nữa, nên là tôi rất mong chính quyền quan tâm và giúp đỡ đến ông cụ. Nhưng hoàn cảnh như thế này ấy, thì bên cơ quan tôi sẽ chú ý và điều người
đi thăm dò luôn. Tôi được rồi. Vậy thì tôi cũng không còn chuyện gì nữa đâu anh ạ. Tôi xin phép anh, tôi đi về đây. Thôi, tôi cảm ơn anh. Tôi chào anh, tôi đi về luôn đây anh ạ. Được rồi, bên cơ quan chúng tôi sẽ điều tra nhanh nhất có thể để báo cáo cho anh luôn những việc anh cần. Vâng, tôi cảm ơn anh. Tôi chào anh, tôi đi về luôn ạ. Số tiền công sáng nay mình đi hái dưa quê mà bác gửi tiền cho mình sẽ vào quán đi để mua một chút đồ để mang vào thăm ông cụ Tiến. Chị ơi, cho em mua một chút đồ ạ. Chị ơi, cho em xin một túi đồ. Chị có bán cháo dinh dưỡng không ạ? Chị cho em 5 gói cháo dinh dưỡng ạ. Chị ơi, chị lấy cho em luôn một gói súp bột canh nữa. Dạ chị. Em được bao nhiêu ạ? Em 50.000. Lên nhà cháu ơi. Em chào chị, em đi luôn đấy ạ. Theo tin nhắn của ông rồi, cũng như là sáng nay Tiến đã nấu cái đồ gì để ăn chưa? Tiến ơi. Tiến ơi. Ăn còn nhớ ông luôn rồi. Chào ông ạ. Cháu à? Bây giờ khăm ông à? Ông cháu vừa đến đây, ông ăn gì chưa ạ? Hôm nay ông nấu uống em nuôi rồi cháu ạ. Vâng ạ, cháu mua cho ông một ít trứng với lại ít cháo. Khi nào đói thì ông nấu đun lên ăn ông nhé. Cháu để ở đây ông ạ. Ông ơi, đêm qua sương mù nhiều mà không khí lạnh xuống, ông có ngủ được không ạ? Đừng có không vậy nữa ông luôn. Vâng ạ, vậy ông để cháu dìu ông vào trong này cho đỡ mỏi chân nhé. Ông đi từ từ thôi ông ạ.
qua cháu nằm cháu thấy không khí lạnh lạnh quá ông ạ, mà cháu rất là lo sợ ông ở trong này ông bị lạnh, nên là sáng nay cháu đi làm cháu tranh thủ vào đây để thăm ông sớm ông ạ. Có một cháu phải là nó hôm qua cũng không giá lắm. Ông ạ, vậy thì tốt rồi ông ạ. Ông ơi, ông đỡ ho chưa? Ông uống thuốc, sáng nay ông uống thuốc chưa ạ? Nó uống không nổi cho. Vâng ạ. Vậy thì tốt rồi ông ạ, sáng nay cháu thấy sắc mặt của ông hồng hào hơn một chút rồi. Hôm trước cháu thấy ông ho nhiều nhưng nhìn thấy ông mệt quá. Sáng nay cháu đi làm về cháu có mấy quả dưa để cháu gọt cho ông ăn nhé. Đồng chí cứ đi cùng tôi. Đến đây cũng sắp đến nơi rồi đồng chí ạ. Hoàn cảnh của ông cụ thì tôi cũng đã trình bày rồi đấy. Nên là mọi người mà giúp đỡ được ông cụ thì là điều tốt nhất đồng chí ạ. Bạn cứ đưa tôi đi. Tôi xuống gặp ông cụ, tôi cần lấy một vài thông tin, tôi sẽ có cách để giúp đỡ ông cụ. Được vậy cũng có. Đồng chí Duy cũng đã truyền đạt lại thông tin cho tôi về cái hoàn cảnh của ông cụ. Ở bên cơ quan chúng tôi thì cũng đã liên hệ với lại có trung tâm hỗ trợ người cao tuổi nuôi dưỡng người già. Thì tôi chỉ cần một vài thông tin về ông cụ nữa thì tôi sẽ đưa ông cụ về cơ quan để cơ quan tôi sẽ hỗ trợ. Được như vậy thì tốt quá anh ạ. Đây là đến vườn bưởi của tôi rồi anh ạ. Rồi. Cái lán tôi ở ngay bên đằng dưới này thôi. Đến đằng dưới này là ở chỗ ông cụ ở rồi. Ông ăn miếng dưa đi. Ông ăn đi. Vâng, dưa ngon lắm, ông ăn đi. Đây là cháu để đây em ăn. Dưa này sáng nay cháu đi làm rồi thì ông chủ ông còn dư một ít ông không bán là ông cho cháu mấy quả về ăn. Như cô chỉ tiêu cô ấy vào thăm ông cụ. Chào ông nhá. Cô đến đây thăm ông à? Chào cô. Chào cán bộ ạ. Chào ông nhé. Chào cô chủ tiêu. Cháu chào ông. Tôi chào cô. Ông ơi, không có ngồi xuống đi đâu. Ông cứ ngồi xuống đây đi. Ông cứ ngồi xuống đi ông ạ. Ông ơi, hôm nay cháu mời anh cán bộ bên công an đến để giúp đỡ ông ạ. Cháu chào ông, cháu ở bên cơ quan công an. Cháu cũng nghe anh Ly thông tin về hoàn cảnh điều kiện của ông. Thì cháu xuống đây gặp ông thì cháu cần ông cho cháu một vài chi tiết. Cháu cần vào cái thông tin này về để cháu đưa lên cơ quan. Chào anh. Vâng. Anh sẽ cứ cần thông tin gì tôi sẽ trả lời cho anh. Vâng, cảm ơn ông. Ông cứ ngồi xuống đi, cháu chỉ cần một vài thông tin của ông thôi. Vâng, ông cứ ngồi đi ạ. Đồng chí cứ ngồi xuống bên này đi ạ. Thông tin của ông thì hiện tại giờ là cháu cũng đã nắm bắt được đầy đủ. Thì cháu cũng biết được hoàn cảnh của ông là cũng rất là khó khăn. Với lại người già nữa sẽ là rất là vất vả. Nên là bên cháu thì muốn hỗ trợ ông về bên trung tâm hỗ trợ người cao tuổi, người neo đơn đấy ông ạ. Với hoàn cảnh của ông ấy thì ông sống một mình ấy thì sẽ rất là vất vả. Thì là ông có đồng ý về bên trung tâm không? Về bên trung tâm ấy thì sẽ hỗ trợ cho ông rất là tận tình, mà sẽ rất là chu đáo, mà cũng giúp đỡ cho ông cũng đỡ vất vả hơn. Như thế tôi đồng ý. Vâng. Cảm ơn anh. Dạ vâng, không có gì đâu ông ạ. Cháu mời ông uống nước ạ. Xin mời đồng chí uống nước. Tôi xin cô. Ông nước đi ông ơi. Ông ấy cán bộ nước. Ông Tiến ạ. Mọi việc mọi chuyện của ông thì cháu cũng đã
thông báo tới cơ quan công an để nhờ hôm nay anh cán bộ công an này đến giúp đỡ ông ạ. Vâng. Còn cháu nghĩ là cái hoàn cảnh của ông vừa người già neo đơn mà chân tay ông lại không được lành lặn, không được khỏe như thế này thì cháu nghĩ là ông sẽ đi cùng với cán bộ. Đúng rồi ông ạ. Các đồng chí cán bộ đã về đây để nói chuyện với ông thì ông cứ đi theo các đồng chí về trung tâm nuôi dưỡng, rồi ông đến đấy mọi người sẽ giúp đỡ ông nhé. Ông Tiến ơi, các đồng chí công an cũng đã liên hệ với trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ người cao tuổi. Cháu nghĩ là ông lên tới đấy thì họ sẽ chăm sóc ông tốt hơn. Chứ ông người già mà sức khỏe cũng không được khỏe mà ông sống một mình như thế này thì cũng không ổn ông ạ. Rồi bây giờ chứ không còn nữa, nhưng mà được nhà nước được cấp trên được hỗ trợ thì ông thấy tốt quá. Vâng, thế thì ông sẽ đi cùng cán bộ luôn để cán bộ sẽ đưa ông tới trung tâm ông ở đấy thì cháu cũng sẽ yên tâm hơn ông ạ. Ông đã đồng ý thì ngay bây giờ cháu sẽ đưa ông về cơ quan và về cơ quan sẽ đưa ông đến trung tâm hỗ trợ người cao tuổi, người già, người neo đơn ông ạ. Ông ơi, hoàn cảnh của ông thì mọi người cũng đã biết hết rồi. Nếu như ông đến trung tâm nuôi dưỡng thì mọi người sẽ giúp đỡ ông và chăm sóc ông thường xuyên hơn ông ạ. Chúng cháu cũng sẽ giúp đỡ ông nhưng mà cũng không thể đến thăm ông thường xuyên được. Nếu ông đến đó mọi người sẽ chăm sóc ông tốt hơn ông nhé. Các cháu giúp đỡ ông. Vâng. Ông sẽ đi theo các cháu. Vâng. Vâng, ông bọn cháu cũng sẽ hỗ trợ ông dọn đồ luôn rồi sẽ đưa ông ra chỗ ngoài cơ quan rồi ngoài cơ quan các anh sẽ sắp xếp đưa ông tới nơi nuôi dưỡng người già, người neo đơn ông ạ. Ông ở đấy thì sẽ được chăm sóc và được mọi người để ý chu đáo hơn ông ạ. Cô Tiểu Chưa, cô giúp tôi xem ông có cái đồ đạc gì thì giúp tôi để cho ông thì ông đi ông cần mang theo luôn. Cụ chỉ cần mang theo đồ dùng cá nhân thôi. Còn những dụng cụ sinh hoạt này thì là ở bên trung tâm bảo trợ người cao tuổi đã có đủ hết rồi, không cần mang theo đâu. Vâng, thế thì bây giờ chỉ cần dọn những chăn cái này, chăn chiếu thôi, quần áo thôi. Để xem bên tôi gấp chăn làm cho ông. Bên cô gấp cái chăn làm giúp tôi. Cứ yên tâm, ông đi theo cháu vì ở bên chỗ hỗ trợ người cao tuổi đấy họ rất là chu đáo ông ạ, và họ nhiệt tình nữa. Ông cứ ở bên đấy rồi khi nào cháu rảnh cháu lại qua thăm ông. Ông cũng chỉ có mỗi chăn với chiếu thôi, ông cũng không có đồ dùng gì nhiều. Còn một số cái đồ dùng này nữa, đồ ăn này nữa. Anh ơi, cái đồ lương thực thực phẩm này ấy, thì bên cơ quan chúng tôi ở bên bảo trợ hộ người cao tuổi thì đã có đầy đủ hết, anh không cần mang theo đâu. Đồ này sang đây cháu gái đưa cho về đến đây cho ông. Bây giờ ông không dùng đến, lại đưa cho cháu đến đấy về dùng. Vâng, thế thì cái này sáng nay cô Tiểu Tiêu mới đem đến à? Vậy ông không dùng đến nữa thì cô cứ cầm về để dùng cô ạ. Vậy thì anh cứ để vào cái gùi cho tôi ạ. Hai người cứ yên tâm nhé, tôi sẽ có trách nhiệm đưa ông về bên trung tâm bảo trợ, bên đó họ có trách nhiệm. Vâng, thế thì tôi cũng nhờ anh cùng các cán bộ bên nhà nước sẽ giúp đỡ ông, đưa ông đến nơi và xem
em ông giúp tôi với. Ông Tiến ơi, ông cứ đi cùng cán bộ đi, ông không phải lo lắng gì đâu ạ. Ông đến trung tâm thì ở đấy cũng có rất nhiều người có những hoàn cảnh giống như ông ấy ông ạ. Ông đến đấy thì sẽ có người bầu bạn nói chuyện với ông. Mà cháu thi thoảng cháu rảnh rỗi cháu cũng sẽ đến thăm ông, nên là ông cũng không phải lo lắng gì đâu nhé. Gặp cháu thì phải đi luôn. Vâng, thế thì bây giờ cháu cũng sẽ cùng cán bộ cháu đưa ông lên chỗ cơ quan rồi cháu mới về. Cô Tiểu Tiêu này, tôi sẽ cùng cán bộ đây đưa ông tới cơ quan cô ạ. Cô cứ đi về trước đi cô ạ. Cô không phải lo lắng gì đâu. Vậy thì anh cùng cán bộ cứ đưa ông về cơ quan đi nhé. Tôi đi về nhà cũng được. Đi ông. Cụ lên chỗ xe nhé. Ông ơi, ông thôi đi cho bọn cháu để ngay trên này rồi. Đó, tôi sẽ đưa ông đi trên đấy không ạ? Cô Tiểu Tiêu ơi, cô cứ đem đồ đạc cô về lán trước đi, rồi tí nữa tôi đưa ông ra kia rồi tôi sẽ về sau cô ạ. Cô không phải lo lắng gì đâu cô ạ. Vậy thì tốt quá. Đã có cơ quan đến giúp đỡ ông để đưa ông đi chăm sóc ông rồi. Mình cũng đỡ lo ông được phần nào nữa. Ông cụ và anh Ly và anh cán bộ cũng đã đi về rồi. Rồi mình thu dọn đồ rồi cửa láng thì mình cũng đi về luôn thôi. Ở trong bếp cũng không còn đồ đạc gì nữa.